Chào các bạn, mình là Mèo Milo Review. Người phụ nữ đang tắm bỗng có người gõ cửa, cô chưa kịp phản ứng thì người kia đã đẩy cửa bước vào. Người phụ nữ lập tức quay lưng lại, cảm thấy có chút hưng phấn và hồi hộp. Nhưng người đàn ông không có hành động tiếp theo. Người phụ nữ tên là Anna, bà đã 41 tuổi nhưng dáng người vẫn giống như một cô gái 28 tuổi. Sau cái chết gần đây của mẹ cô, gia đình 4 người của Anna quyết định chuyển về ngôi nhà cũ ở nông thôn. Sau khi lái xe suốt 2 tiếng rưỡi, cuối cùng họ cũng đến được ngôi nhà cũ nát. Mọi thứ ở đây đều cần được đại tu. Anna nhìn mọi thứ trong ngôi nhà cũ, chợt nhớ lại rất nhiều kỷ niệm. Bọn trẻ phải tắm vào ban đêm, nhưng nước từ ống nước chảy ra là nước bẩn. Anna không thể chịu đựng được nữa nhưng cô đã cố chịu đựng. Không ngờ rằng vì xa nhà quá lâu nên cô thực sự không hiểu được tiếng địa phương, phải mất nhiều thời gian mới giao tiếp được để mua một thứ gì đó. Trong cơn tuyệt vọng, cô không còn cách nào khác là phải lái xe đến một siêu thị lớn. Khi cô đang đi mua đồ, một người đàn ông lạ mặt đã chủ động giúp đỡ cô. Nhìn khuôn mặt tuấn tú của anh ta, Anna ngây ngốc một lúc, cho đến khi người đàn ông rời đi. Sau khi rời đi, cô vẫn chưa hoàn hồn, không ngờ vì sự phân tâm này mà con gái nhỏ của cô lại đột nhiên biến mất. Anna bị sốc nhưng may mắn có một người đàn ông đã giúp cô tìm ra đứa nhỏ. Anh ta nhắc nhở Anna phải chú ý con cái. Tuy nhiên, có lẽ bộ dạng này của anh ta lại khiến Anna cảm thấy có chút chán ghét. Sau một ngày bận rộn, Anna và gia đình đến nhà hàng ăn tối. Người dân ở đây rất lạnh lùng với người ngoài, chỉ có người đàn ông giúp tìm con gái cô lúc ban ngày mới đến trò chuyện với Anna. Người đàn ông tên là Peter, anh ta là nhà thầu xây dựng ở đây. Chồng của Anna nghe nói anh ta đã giúp tìm con gái lúc sáng nên quyết định trả ơn bằng cách thuê anh ta sửa chữa căn nhà. Thế là anh ta đảm nhận công việc này. Ngôi nhà được giao cho Peter. Người này làm việc rất hiệu quả. Ngày thứ hai, Peter dẫn một nhóm thợ đến bắt đầu sửa chữa, còn Anna thì đi siêu thị mua những vật dụng cần thiết. Sau khi trở về nhà, cô rất ngạc nhiên khi thấy chàng trai ngày đó cũng nằm trong số những người thợ. Anh ta tên là Michel. Khi bước lên cô đã chủ động chào hỏi, điều này khiến Anna có chút phấn khích, từ đó cô có động lực nấu ăn hơn, cùng với nụ cười trên môi. Buổi chiều, Anna sắn tay áo chẻ củi, Michel thấy vậy liền nhanh chóng đến giúp đỡ, chia phần lớn củi thành 5 và 2 chia làm 3 lần. Cuối cùng anh ta dạy cô từng bước một, Anna rất vui vẻ, giữa hai người họ dần thân quen, có một sự hiểu ý ngầm. Buổi tối, Peter đang cùng vợ chồng Anna trò chuyện, trong lúc này Anna giả vờ vô tình hỏi thăm về Michel, không ngờ ánh mắt của Peter giống như nhìn thấu hết mọi thứ, khiến cô thấy khó chịu. Sau khi về nhà, cô không khỏi phàn nàn với chồng rằng chắc chắn Peter có chuyện gì đó không ổn, nhưng chồng cô khuyên cô không nên suy nghĩ quá nhiều về chuyện đó. Trong khoảng thời gian sau đó, Anna và Michel luôn cố ý hoặc vô ý giao tiếp bằng ánh mắt, đồng thời thường giúp Anna đun nước và nấu ăn. Khi xung quanh nhà bếp không có ai, Michel mạnh dạn đưa tay luồn vào váy của Anna. Không hề có sự phản kháng, thậm chí còn rất thích thú, nhưng Michel lại đột ngột dừng vuốt ve khiến Anna bối rối. Cô chạy ra ngoài hít thở không khí trong lành, trong lòng vừa thất vọng vừa có chút may mắn. Dù sao người trong nhà đều ở đây, bởi vì tâm trí của nàng đã bị cuốn đi nơi khác nên đồ ăn đã bị cháy. Những công nhân bận rộn cả ngày lại không ăn được những thứ cháy khét đó, nhưng Michel lại là người duy nhất không bận tâm và ăn hết đồ ăn. Anna vui mừng đến mức không khỏi nhìn người đó thêm vài lần nữa, rồi lén nhìn chồng cô là David đang đứng sang một bên để đảm bảo không ai chú ý đến cô. Chẳng bao lâu sau, cả hai lại thấy mình cô đơn. Một người phụ nữ đang tắm, nhưng khi bị người công nhân ở nhà nhìn thấy, cô lập tức quay lưng lại, nhưng cô lại không kêu lên, ngược lại, trong lòng vẫn còn mơ hồ có chút mong đợi. Tuy nhiên, người đàn ông không tiến lên một bước mà nói với cô rằng ở nhà không có đủ vật liệu. Hóa ra người đàn ông đó là thợ sửa chữa nhà của Anna, vì họ thường xuyên liên lạc với nhau và có vô số chủ đề để nói, nên một kiểu trò chuyện khác đã nảy sinh giữa hai người, đó là giao tiếp bằng mắt và không bao giờ phá vỡ ranh giới cuối cùng. Cho đến hôm đó, chồng Anna có việc nên nhờ Michel giúp chọn vật liệu xây dựng, hai người đã hôn nhau. Đương nhiên, không nên bỏ qua cơ hội được ở một mình. Anna tự nhiên đi theo những người khác đến hồ, nơi họ ăn uống và trò chuyện về tuổi trẻ và vẻ đẹp trai của Michel. Điều này luôn thu hút trái tim của Anna. Cô cảm thấy mình chưa bao giờ thoải mái như bây giờ kể từ khi kết hôn. Hai người trò chuyện, Michel chủ động hôn cô, mối quan hệ giữa hai người ngày càng thân thiết hơn. Anna vui đến nỗi đêm không ngủ được và làm việc nhà cũng rất vui vẻ. Vài ngày sau, chồng cô đến bệnh viện vì bố anh ấy bị bệnh và không thể về trong vài ngày. Anna có chút phấn khích khi nghĩ về thời gian lãng mạn hiếm có. Chồng đi vắng, nhưng trước khi màn đêm buông xuống, chị gái Anna đã đến thăm. Anna rất vui vẻ dẫn chị gái đi thăm nhà, có lẽ vì là chị em nên có thần giao cách cảm. Vừa nhìn thấy Michel, chị gái cũng say mê anh ta. Bởi vẻ ngoài trẻ trung và đẹp trai của anh ấy nên anh ta có vẻ nổi bật giữa các công nhân. Ngày hôm sau, Anna đang dọn nhà tắm và họ đã lao vào nhau. Hai người không còn kiềm chế được nữa, may mắn thay, tiếng hét của con gái Anna đã giúp cô tỉnh lại. Sau khi ra ngoài, Anna dẫn chị gái và Michel đi mua tài liệu. Ban đầu ba người định lên đường, nhưng không hiểu sao chị gái lại luôn cảm thấy mình là bóng đèn, chưa lái xe được 2 dặm. Anna ngồi phía trước và Michel ngồi ở ghế sau, họ đã giao tiếp bằng mắt hàng trăm lần. Đến khu trường học, Anna trực tiếp bảo chị gái xuống đón bọn trẻ. Chị gái thấy vậy chỉ có thể xuống xe. Lúc này chỉ còn lại Anna và Michel, bầu không khí mờ ám tràn ngập bên trong xe. Thay vì đi mua vật liệu, cô đến nhà Michel và xảy ra việc mà cô không nên làm. Sau đó, cả hai giống như một cặp đôi mới yêu, lần nào cũng tìm cơ hội để được ở bên nhau, thậm chí cô ngày càng đến nhà Michel nhiều hơn.
Thấy mọi chuyện sắp vượt quá tầm kiểm soát, bà chị chỉ có thể khuyên cô hãy trân trọng cuộc sống hiện tại trước khi quá muộn. Có vẻ như người chị đã biết hết mọi chuyện. Lời nhắc nhở của chị gái Anna ngay lập tức khiến cô tỉnh táo. Cô đến nhà Michelle và chủ động chia tay. Tuy nhiên, dù đã chia tay nhưng vì ngôi nhà còn đang sửa chữa nên cả hai vẫn thường chạm mặt nhau. Điều đáng sợ hơn nữa là Anna phát hiện ra mình có thai. Khó có thể tưởng tượng đây lại là một người phụ nữ đã sinh được 2 đứa con. Hình bóng của Anna luôn ám ảnh chàng trai trẻ Michelle. Bỏ qua cách biệt về tuổi tác, cả hai nhanh chóng xuyên thủng tấm màn ngăn. Họ như những người đang trong thời kỳ yêu đương say đắm và luôn gần gũi với nhau. Một cách vô thức họ không thể dừng lại, họ tìm mọi cơ hội để được ở bên nhau. Mãi đến khi chị gái Anna nhắc nhở, cô mới chợt tỉnh lại. Lúc này, người chồng sau khi đi thăm họ hàng ở nơi khác đã trở về nhà và hai người vẫn thân thiết như trước. Đúng lúc này, nhà thầu Peter tìm đến vợ chồng Anna và kể cho họ nghe về bản thân. Peter dự định thành lập một công ty bất động sản nhưng vẫn thiếu vốn ban đầu. Ông ta mong vợ chồng Anna có thể đầu tư. Người chồng khi biết chuyện này thì có vẻ hứng thú và muốn đầu tư nhưng Anna không đồng ý. Thứ nhất là sợ mất tiền, thứ hai là cô ghét Peter. Từ lần đầu gặp Peter, trên mặt người đàn ông này luôn có vẻ mặt khiến người ta cảm thấy ghê tởm một cách vô cớ. Vì vậy hai vợ chồng đã tranh cãi nhiều lần về vấn đề này. Anna cảm thấy buồn nôn, cô ói liên tục. Vài ngày sau, Anna lo rằng đứa trẻ là con của Michelle, cô ấy đến bệnh viện để kiểm tra. Cô thật sự có thai. Sau khi về nhà, Anna vốn tâm tình đang cáu kỉnh, lại nhìn thấy con mình đang chơi với Peter, cô lập tức bước tới bế đứa nhỏ vào nhà, nhưng Peter lại lấy ra những bức ảnh chụp lén cô. Hóa ra, Peter đã biết chuyện của cô và Michelle từ lâu. Hắn ta dùng điều này để đe dọa Anna, hắn sẽ tung hê nếu cô không đồng ý đầu tư. Dù không cam lòng nhưng Anna không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đồng ý đầu tư. Người chồng không suy nghĩ nhiều về sự thay đổi đột ngột của vợ. Sau khi sự việc được giải quyết, Anna lo lắng không biết phải làm gì với đứa trẻ trong bụng. Đúng lúc này, Peter mời vợ chồng Anna đến nhà mình dự tiệc. Đến nơi, Anna nhận ra Peter giàu hơn cô tưởng, nhưng cô lại không có tâm trạng giao lưu, một mình buồn chán, lang thang trong sân. Lúc này, bức chân dung gia đình của Peter đã thu hút sự chú ý của Anna. Chàng trai phía trên chính là Michelle, hóa ra người cô thích chính là con của Peter. Sau khi biết sự thật, Anna cảm thấy đầu óc choáng váng. Cô liền nhớ lại lần gặp đầu tiên giữa cô và Michelle trong siêu thị và lần anh ta bất ngờ xuất hiện ở nhà mình. Rất có thể mối quan hệ vụng trộm và sự sa ngã của chính cô đều là một âm mưu. Đó chỉ là một ý tưởng hay ho mà Peter đã nghĩ ra để tìm kiếm nguồn đầu tư. Đúng lúc đó, Anna gục xuống, cô tìm thấy Michelle và nói ra những nghi ngờ của mình. Bây giờ tất cả những gì cô ấy còn lại là sự chán ghét Michelle và hai người đã xảy ra một cuộc cãi vã lớn. Anna càng nói càng tức giận, Michelle cũng tức giận nên đã tát vào mặt cô. Một lúc sau cả hai đã bình tĩnh lại, trong khi đó Peter ở đằng xa lặng lẽ quan sát tất cả chuyện này. Một ngày nọ, khi đang đưa con đến trường, chồng cô bất ngờ gọi điện cho cô rất nhiều lần, nhưng Anna không dám trả lời. Nghĩ đi nghĩ lại, cuối cùng cô quyết định kể hết mọi chuyện cho chồng cô ấy nghe, không ngờ lại có người đánh cô, đó chính là Peter. Anh ta nhìn thấy Anna tranh cãi với con trai và biết rằng có thể có điều gì đó không ổn nên anh ta đã nói với đối tác của mình, chồng của Anna, trước tiên. Hai vợ chồng cãi nhau lớn, Anna như phát điên và càng nhìn Peter càng tức giận, đẩy mạnh hắn, không ngờ hắn té vào cây rìu, mọi người đều chết lặng. Cuối cùng, Anna đã bị cảnh sát đến bắt nhốt vào nhà lao, đến giờ cô vẫn đang ở trong tình trạng bàng hoàng. Ở trong nhà lao được một ngày một đêm, đột nhiên cửa mở, Anna được thả ra. Cô bước vào hội trường và nhìn thấy chồng mình, người đã đợi cô rất lâu. Hai người chưa kịp nói chuyện thì Michelle đã xuất hiện trước mặt cô trong tình trạng bị còng tay. Hóa ra Michelle đã tự thú để chịu trách nhiệm thay Anna. Anh ấy thực sự yêu Anna và không có kế hoạch gì cả. Sau khi về nhà, chồng cô không nói gì nhưng Anna hiểu rằng gia đình này không bao giờ có thể quay lại như quá khứ. Cô định đợi Michelle quay lại và quyết định sinh đứa con trong bụng. Câu chuyện kết thúc ở đây. Nếu thích thể loại phim này, bạn có thể xem phim gốc tên phim là The Forbidden Dead.